Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Chúng ta vẫn thường nghe câu nói cũ người mới ta hay cụ ta mới người. Thế nên mới có chuyện là không ít những món đồ ở Việt Nam tưởng chừng vứt bỏ nhưng lại đắt đỏ ở nước người. Và tất nhiên cũng sẽ có những điều ngược lại. Một vài sản phẩm ở nước ngoài người ta không thèm ngó tới thì ở Việt Nam lại được săn đón rất nồng hậu. Thậm chí chúng ta sẵn sàng bỏ ra số tiền lớn để được sở hữu hay thưởng thức chúng. Không biết đó sẽ là những thứ gì nhỉ? Vậy thì ngay bây giờ các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 7 thứ bình thường vứt bỏ ở nước ngoài nhưng sang chảnh ở Việt Nam để xem các bạn có là fan những món đồ này hay không nhé. Bảy. Xe SH. Đầu tiên ở vị trí số 7 chính là xe SH. Nó được xem là hàng hiệu không thể không nhắc đến. Với ngầm hiệu ai sở hữu nó ắt hẳn là đại gia. Nó không chỉ khiến nam giới có thể ve mặt tự tin khẳng định đẳng cấp, cũng như dễ dàng cô được những em chân dài, xinh xắn, mà còn khiến các cô gái ngồi sau tự hào vì có người yêu chịu chơi. Chia sẻ với các bạn nhé, em Minh đã từng rất mê chiếc xe này đấy. Đơn giản vì tại Việt Nam, mẫu xe tay ga Honda SH luôn được xếp vào top những chiếc xe máy sang chảnh, vạn người mê, nhưng không phải ai cũng có đủ nguồn tài chính để sở hữu. Nhất là những chiếc SH được nhập nguyên chiếc từ Ý, có giá đến hàng trăm triệu đồng. Thế nhưng có lẽ nhiều bạn sẽ phải té ngửa khi biết rằng bảo bối mình từng mơ ước và được nhiều người nâng niu khi sở hữu lại có số phận không mấy cao sang khi ở nước ngoài. Dù trong nước, xe SH là hàng sang chảnh, luôn trong tình trạng đắt như tôm tươi, thậm chí là cháy hàng, đổi giá cả chục triệu đồng. Nhưng thực tế tại nước ngoài, mẫu xe máy này lại không được nhiều người tiêu dùng yêu thích. Thậm chí tại Anh, mẫu xe này còn được trang bị cho những công nhân để đi dọn vệ sinh. Nguyên nhân là do thiết kế SH phù hợp, yên dài, có thể chở được máy hút bụi khá lớn và dễ dàng sử dụng bằng một tay, nên người ta sử dụng chiếc xe này thay vì những loại xe khác. 6. Biwa. Tiếp theo ở vị trí số 6 là một loại quả có giá bán lên đến 4 triệu đồng một ký. Các bạn có biết đó là loại quả nào không? Năm 2017, quả Biwa bất ngờ xuất hiện tại thị trường Việt Nam và khiến nhiều người tiêu dùng phát cuồng, lùng khắp nơi để mua và ăn thử. Biwa còn có tên gọi khác là quả nhót Nhật hay quả thanh trà Nhật Bản. Loại quả này có màu vàng cam, hình bầu khá giống quả thanh trà, nhưng mùi vị thì hoàn toàn khác. Khi chín, lớp vỏ của nó được bóc khá dễ dàng. Khác với trái thanh trà Việt Nam có một hạt lớn, Biwa Nhật có 3 hạt nhỏ màu đen và vị ngọt mát hơn. Một điều khá bất ngờ là ở Nhật, Biwa mọc dại ven đường để làm bóng mát, xương đôi và không có gì đặc biệt. Theo chia sẻ của Quỳnh Trần GP, người Nhật thường không thèm ăn loại quả này, nên trái của nó khi chín rụng đầy dưới gốc cây mà không ai thèm ngó. Thế nhưng khi về Việt Nam, nó được bán với giá cắt cổ 4 triệu đồng một ký. Một món ăn xa xỉ chỉ dành cho nhà giàu. Nhiều người muốn ăn phải đặt trước cả tuần mới có hàng. Bạn nào đã ăn loại quả này, hãy chia sẻ với mọi người về mùi vị của nó đi nào. 5. Chó ngao. Khi nhắc đến những thứ bình thường vứt bỏ ở nước ngoài nhưng sang chảnh ở Việt Nam, chúng ta không thể bỏ qua loài chó ngao. Tibetan Mastiff hay còn gọi là chó ngao Tây Tạng là giống chó có sức hút cực lớn với giới chơi thú cảnh. Để sở hữu chúng, bạn cần phải là người có tiềm lực kinh tế rộng dài. Hiện nay, giá bán chó ngao Tây Tạng ở Việt Nam dao động từ 20 đến 60 triệu đồng một em chó. Đây là một biến số đau đầu với ai chót đem lòng yêu thương chúng, chưa tính đến chi phí nuôi và chăm sóc sức khỏe cho nó. Nếu như trong nước, chó ngao vẫn giữ vững ngai vàng thần khuyển của mình, thì ở nước ngoài, mà điển hình là ở Trung Quốc, nơi được xem là thủ phủ của chó ngao Tây Tạng, thì chúng đều trở thành món hàng hết thời bị ghẻ lạnh, vứt bỏ. Hàng ngàn con chó ngao bị thất sủng và bị đẩy ra đường để tự sinh tự diệt. Hiện chó ngao Tây Tạng đáng thương đến mức phải đi bới rác, đánh nhau kiếm ăn qua ngày và phải nhờ đến Hiệp hội Y tế thành lập các cô nhi viện của chó và đưa chúng vào. 4. Cherry. Ở vị trí số 4 là một loại quả khá quen thuộc với chúng ta bởi nó được coi là loại quả thường lưu chỉ dành cho người có tiền thưởng thức, đó chính là cherry. Dù là quốc gia khí hậu nhiệt đới, ở vùng thổ nhưỡng thuận lợi để nuôi trồng và phát triển nông nghiệp, nhưng vẫn có những loại hoa quả Việt Nam không có. Đó chính là lý do vì sao cherry khi nhập về Việt Nam có giá dao động từ 350.000 đến 1 triệu đồng một ký, tùy thời điểm. Nhưng chắc chắn như bạn sẽ không thể tin nổi, trong khi chúng ta tiếc tiền đứt ruột khi ăn loại quả này, thì tại Mỹ và một số quốc gia châu Âu, cherry thường tự mọc hoặc được trồng hai bên đường để tạo bóng mát và trang trí. Một số vùng được trồng để khai thác nông nghiệp thì giá của cherry cũng khá rẻ, chỉ vào khoảng 4 đến 5 euro trên 1 kg, tương đương 110.000 đến 135.000 đồng một ký.
Có lẽ do được gắn mác hàng ngoại nên khi nhập về Việt Nam, việc vận chuyển xa xôi, khó khăn và chi phí cho công tác bảo quản đã khiến mức giá của loại quả này đội lên rất cao, nhiều khi còn được coi là hàng hiếm. 3. Gà dai Hàn Quốc. Gà dai Hàn Quốc từng tạo nên cơn sốt tại thị trường Việt Nam với giá chỉ vài chục ngàn đồng. Không ít người phải xếp hàng chờ đợi hàng tiếng đồng hồ tại siêu thị để có thể mua được sản phẩm này. Thậm chí các món ăn như gà dai quay, gà dai luộc cũng xuất hiện không ít trong các bữa ăn của người Việt ở khắp các thành phố lớn. Có thể như bạn đã ăn món này rồi. Vậy nên khi nói gà dai Hàn Quốc thường chỉ được dùng làm thức ăn cho chó mèo thì bạn có tin không? Khá sốc đúng không nào? Nhưng sự thật là vậy. Mặc dù có giá thành rất rẻ, nhưng người tiêu dùng nội địa của Trung Quốc hay Hàn Quốc không ăn loại thịt gà này vì rất nhiều lý do. Thứ nhất, loại gà thải loại thường trải qua nhiều lần đẻ trứng nên thịt gà rất dai, không hợp khẩu vị của người tiêu dùng. Thứ hai, gà đẻ chỉ dùng để khai thác trứng nên họ không chú ý đến chất lượng thịt. Có thể trong quá trình nuôi, họ tiêm thuốc kích trứng tạo trứng vào gà. Vì thế mới có giá nhập khẩu rẻ gần như cho không vào nước ta. Và tất nhiên nó cũng không bao gồm những ảnh hưởng sức khỏe về lâu dài. 2. Nho chuỗi ngọc. Nằm ở vị trí số 2 trong danh sách hôm nay chính là nho chuỗi ngọc, một loại quả lạ bé tẹo như thế này, lại mang tên cực sang chảnh, từng làm mưa làm gió ở thị trường Việt Nam với giá cao ngất ngưỡng lên đến 2 triệu đồng một ký, mà vẫn có không ít khách hàng săn lùng tìm mua. Không biết các bạn nào đã nếm thử loại quả này chưa nhỉ? Loại nho lạ này có 4 màu: đỏ, đen, hồng, trắng, mỗi chùm chỉ vài quả, quả tròn mọng, to bằng đầu ngón tay, có vị chua. Tuy không ngọt như các giống nho khác nhưng lại rất hấp dẫn, quả chín mọng đẹp, nhìn thấy được cả hạt bên trong, đẹp như những chuỗi ngọc. Dù được bán với giá cắt cổ ở Việt Nam, nhưng ít ai biết rằng ở nước ngoài, nho chuỗi ngọc chỉ là loại cây mọc bờ bụi ven đường tại các quốc gia châu Âu như Anh, Pháp, Hà Lan và có giá rất rẻ, khoảng 150.000 đến 400.000 đồng một ký. Nhiều người Việt đang sinh sống tại các nước có loại cây này đều khẳng định, đó không phải là nho mà chỉ là một loại thuộc họ dâu, quả khá bình thường, giá trị không đến mức như vẫn được ca tụng và không hề đắt đỏ như ở Việt Nam. Đúng là ở nước ngoài mọc ven đường, về Việt Nam lên thiên đường phải không các bạn? 1. Ô tô. Cuối cùng trong danh sách này ở vị trí số 1 đó là ô tô. Các bạn có thấy rằng ở Việt Nam, ô tô vẫn là một thứ gì đó rất xa xỉ, nhưng ở nước ngoài thì bình thường hơn chuyện bình thường. Thậm chí hình ảnh từ nước bạn Lào và Campuchia, những quốc gia không mấy khá giả hơn chúng ta, nhưng vẫn sẽ khiến bạn choáng váng vì ô tô ở đây rẻ tới nỗi họ dùng nó để chở rơm thay vì chở người. Nhiều người trên mạng xã hội đã hết sức ngưỡng mộ với sự giàu có khi người nông dân Campuchia dùng hãng chiên Lexus RX300 khi ấy có giá khoảng 250 triệu đồng để chở rơm. Chưa hết, trong khi chúng ta phải chen chúc bằng xe mô tô trên những cung đường bị kẹt xe, khói bụi và mơ ước được ngồi trong chiếc ô tô 4 bánh có máy điều hòa. Thế nhưng ưu ái đó ở nước ngoài người ta dùng cho cỏ, điển hình như hình ảnh này, cả hai người nông dân đều dùng xe ô tô để chở cỏ bò. Không biết đến khi nào thì nông dân Việt Nam mới có thể lái ô tô đi thăm ruộng hoặc chở rơm, chở cỏ bằng loại phương tiện sang chảnh này. Bạn đã có được bao nhiêu thứ sang chảnh ở Việt Nam mà chúng tôi vừa giới thiệu? Hãy comment câu trả lời của bạn trong phần bình luận nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.